Rồi hôm nay chúng ta học tiếp Kinh Lăng Nghiêm. Lẽ ra là hôm nay giờ của sư cô Linh Viên, nhưng mà sư cô mắc bận việc cho nên là tôi dẫn thế. Thì chúng ta học Lăng Nghiêm đã tới cái quyển thứ 2, sắp hết quyển thứ 2 qua quyển thứ 3, phải không? Học cái đợt này nữa là chúng ta kết thúc quyển thứ 2 qua quyển thứ 3. Vậy thì cái quyển thứ 2 chúng ta ôn tập lại nói gì? Nhớ không? Quyển thứ nhất nói gì quan trọng, quyển thứ 2 nói gì quan trọng? Phật tử có nhớ không? Rồi mời cô. Đúng rồi, quyển thứ nhất nhấn mạnh về thất xứ trưng tâm. Đúng rồi. Đúng rồi. Đúng rồi. Thực ra Kinh Lăng Nghiêm là cốt yếu chỉ cho chúng ta thấy chân tâm, phải không? Mà muốn hiểu được chân tâm thì Phật đưa ra vọng tâm cho mình nhận ra đâu là chân, đâu là vọng. Cái nào là vọng thì cái đó không phải là cái chân, không? Để kéo chúng ta trở về chân tâm. Phật đưa ra nhiều ví dụ, quý vị thấy không? Rất là nhiều ví dụ, từ cái đưa tay ra co lại xòe nắm cho tới đưa lên đưa xuống, quý vị có nhớ không? Đưa rất là nhiều cái thí dụ để cho chúng ta hiểu được cái nào là cái chân và cái nào là vọng. Cuối cùng Phật nói rất là rõ ràng, cái nào thuộc về khách thì cái đó không phải là chủ. Giống như người ở trọ, đoạn rồi chúng ta học có gì nhớ không? Giống như người ở trọ đến ở trọ rồi đi thì đó là khách. Khách thì không phải là chủ. Còn ông chủ nhân thì ông có đi đâu không? Không có đi đâu hết, ông vẫn ở đó chứ. Chủ đã là chủ mà còn đi đâu? Rồi bây giờ chúng ta coi lại coi chúng ta là khách hay là chủ. Chúng ta là khách hay là chủ? Tại sao là khách, tại sao là chủ? Đó, đây là cái mà Phật muốn nhấn mạnh để chỉ cho chúng ta thấy cái nào là chân, cái nào là vọng, phải không? Cái vọng thì là sanh diệt, là luân hồi. Cái chân là Phật tánh, là tâm thanh tịnh, là chúng ta. Đó. Cứ đưa lên đưa xuống, thí dụ qua thí dụ lại, đủ hết để cho chúng ta thấy. Nhưng mà tới đây rồi chúng ta thấy được cái nào là chân, cái nào là vọng chưa? Thấy chưa? Chưa. Rồi mời cô dự ngồi thứ 2 là cô gì, tên gì quên rồi? Ngọc à. biết thì biết rồi, chưa sống được. Nếu mà mình sống được thì mình thành Phật, thành A-la-hán hết rồi, phải không? Chúng ta cũng chưa có ai sống được đâu, mà biết được là hay lắm rồi. Thì tôi muốn biết là qua cái quyển thứ 2 rồi tôi nhận thế nào là chân, thế nào là vọng. Dạ rồi, cảm ơn cô. Thì cái đoạn vừa rồi đó, Phật nhấn mạnh cho chúng ta thấy bát hoàng. Nhớ nha, cái quyển thứ nhất là quý vị phải nhớ là thất xứ trưng tâm. Cái quyển thứ 2 này là bát hoàng. Bát hoàng là gì? 8 chỗ có thể trả về. Tôi nhắc lại nha,
Cái này là tôi nhắc lại đoạn trước. Phật thí dụ cho A Nan thấy nè ha. Thì chúng ta cũng có tưởng tượng ra một cái giảng đường, cửa mở về phương đông, cũng giống như cái chánh điện của chúng ta, cửa đang mở về phương đông nè, phải không? Thứ nhất là khi mặt trời lên là chúng ta thấy gì? Thấy sáng, phải không? Khi mặt trời lên thì thấy sáng. Rồi nửa đêm không trăng, mây mù mờ mịt thì chúng ta thấy gì? Thấy tối, đúng không? Trời không có trăng, đêm không trăng thì là tối chứ gì nữa, đúng không? Và cái thứ ba nè, các cửa này nó mở nè, mình thấy thông suốt ra bên ngoài, phải không? Cái thứ tư, những cái chỗ tường nè, tường vách là chúng ta không thể nhìn xuyên tường được thì gọi là ngăn bích, phải không? Mở cửa thì thấy thông suốt, mà tường vách thì ngăn bích, phải không? Rồi chúng ta mới phân biệt cái này là cái cửa, cái này là cái tường, phải không? Cái này là cái gì, cái âm ly, cái micro. Ví dụ chúng ta phân biệt đó là sắc duyên, cái sắc duyên bên ngoài khiến cho chúng ta phân biệt cái này bình bông, cái này cái đồng hồ, cái này cái micro, ví dụ vậy là sắc duyên, phải không? Còn cái chỗ mà trống rỗng, hoàn toàn trống rỗng đó là gì? Hư không, phải không? Rồi khi mà trời sắp sửa mưa, bụi mù mờ mịt dấy lên thì chúng ta thấy sao? Cái cảnh tượng đó, bụi giấy thì không thấy gì hết, mờ mịt, phải không? Rồi khi mà qua hết mưa tạnh thì trời lại quang sáng. Thì đó, 7 cái đó Phật nói bây giờ nè, ta trả mỗi thứ trở về với cái bản nhân, là cái nguyên nhân ban đầu của nó đó. Ví dụ ha, thứ nhất á, cái sáng thì ta trả về cho mặt trời, đúng không? Cái tối thì ta trả về cho đêm không trăng. Cái thông suốt á, thì ta trả về cho các cửa nẻo, phải không? Cái ngăn bích thì ta trả về cho tường vách. Cái sắc duyên thì ta trả về cho cái phân biệt. Cái trống rỗng thì ta trả về cho hư không. Mù mịt thì trả về cho bụi bặm. Cái trong sáng thì trả về cho trời tạnh. Đó, 8 thứ trả về đó ha. Rồi bây giờ á, ta hỏi ông với cái thấy của ông, thấy những cái thứ đó đó, ông trả về đâu? Trả về đâu? Cái mà mình thấy trời sáng, cái thấy trời tối, thấy mưa tạnh, thấy trời quang, thấy thông suốt, thấy ngăn bích, cái thấy đó, bây giờ trả nó về đâu? Quý vị trả lời thử coi, trả nó về đâu? Trả về đâu? Những cái kia mình trả lại những cái nguồn gốc ban đầu của nó. Bây giờ cái thấy những cái đó mình trả nó về đâu? Vậy thì nó là cái gì? Nhắc tới nhắc lui về Bát Hoàng, về Thích Xứ Chân Tâm cho quý vị hiểu, phải không? Cái Kinh Lăng Nghiêm đó. Bây giờ những cái thấy đó không thể trả về được. Nó không thể trả về được thì tức là sao? Nó thường trụ. Nó thường trụ thì nó là gì? Là ông chủ, là chủ nhân của mình, đó là chân tâm của mình. Quý vị có đồng ý không? Những cái kia là những cái mình có thể trả về được thì nó sanh diệt. Còn cái không thể trả về được đó thì nó là ông chủ. Giống như nãy nói đó, ông chủ thì không có đi đâu hết, người khách thì có đến có đi, chứ còn chủ nhân thì đâu có đi đâu, đúng không? Thì đó là ông chủ của chính mình, đó là chân tâm của mình. Quý vị nhớ nha, nó là gọi là Bát Hoàng. Nhớ cái Bát Hoàng này nha. Rồi giờ chúng ta học tiếp ha. A Nan bạch Phật: bạch Thế Tôn, con biết cái thấy này không thể trả về cho cái gì được, nhưng làm sao con biết chắc được đó là chân tâm của con? Phật nói là cái không thể trả về được đó là chân tâm của mình, mà A Nan vẫn còn nghi. A Nan vẫn nghi đó là làm sao cho con biết chắc chắn được đó là cái chân tâm của con đó. Thì Phật mới dạy rằng: A Nan, ông thử nhìn xem trước mắt ông tất cả cảnh vật ha, nào là núi sông, đất liền, biển cả vân vân. Giờ ông lựa riêng ra cái nào là vật thì cái đó không phải là ông, còn cái nào không phải là vật thì cái đó là ông. Giờ Phật cho lựa, giờ ngài cũng, A Nan ngài cũng chưa có tin chắc nữa. Nói bây giờ thì con biết được là do con dùng cái vọng tâm của con nghe Phật nói,
thì con phân biệt được đó là chân tâm, nhưng mà con chưa có tin chắc được, con chưa có hiểu thấu được. Thành ra giờ Phật chỉ thêm cho con, thì Phật mới nói là bây giờ á, để cho ông lựa, ta với ông cùng lựa. Bây giờ ha là cảnh vật là núi sông đất liền biển cả, tất cả cảnh vật đó, bây giờ ta với ông lựa cái nào là cảnh vật thì cái đó không phải là ông, còn cái nào không phải là cảnh vật thì cái đó là ông. Thì quý vị thấy dễ hay khó? Dễ, giờ mình lựa đi, giờ mình lựa cũng được chứ cần gì đến Phật với A Nan lựa, phải không? Đó. Rồi Phật mới cùng với A Nan lựa nè. Phật nói A Nan, tổ cùng á, cái tầm mắt của ông á, ông nhìn lên thì ông thấy gì? Mặt trời, mặt trăng. Cái cảnh vật ông thấy đó, mặt trời, mặt trăng đó đó, là cái đó là vật chứ không phải là ông. Quý vị có đồng ý không? Đồng ý chưa? Mình nhìn lên mình thấy mặt trời, mặt trăng trên nè, nó tút ở trên cao đó là vật chứ không phải là mình đâu, phải không? Rồi bây giờ bắt đầu xuống đất đó thì nó núi sông nè, cây cối nè, cỏ hoa nè, người nè, súc vật nè, cho đến gió thổi, chim hót, bụi bay, tất cả cái cảnh vật đó cũng là vật chứ đâu phải là ông. Quý vị có đồng ý không? Từ trên cao là mặt trời mặt trăng nè, kéo xuống thấp đó là núi sông, cây cối, cỏ hoa, người, súc vật, tất cả thì cái bên ngoài đó cũng là vật chứ không phải là ông, đúng không? Rồi Phật mới nói là A Nan, tất cả cái cảnh vật đó đó, dù có cao, có thấp, có xa, có gần, ngàn sai muôn khác, nhưng mà đó cũng là cái bị thấy của ông. Quý vị biết cái bị thấy không? Cái bình hoa này nè là cái bị thấy của tôi với tầm mắt của tôi nhìn thấy cái bình hoa này, thì cái bình hoa này là cái bị tôi thấy. Quý vị đồng ý không? Cái bị tôi thấy thôi, cũng như nãy giờ Phật dẫn dụ cho ngài A Nan thấy đó. Phật nói nhìn lên trời nè, nhìn dưới đất nè, cây cối cỏ hoa người súc vật này kia nọ, núi sông, thì những cái đó ông thấy được, đó là cái bị ông thấy thôi chứ đâu phải là ông, là vật bên ngoài thôi. Vậy cái gì là ông? Dạ mời cô. Cái biết thấy đó, cái thấy được cái cỏ hoa, cái thấy được cái núi sông, thấy được cái đó chính là ông, cái đó là cái chân tâm của ông đó. Thì như vậy là quá rõ rồi, phải không? Có gì để thắc mắc nữa không? Cái biết thấy đó là cái thấy đó là ông đó. Nhưng mà mình cứ lầm, mình xưa nay mình cứ lầm, mình nói tôi thấy, tôi hiểu, tôi biết. Tôi có nghĩa là mình hòa lại, nhưng mà không phải là tôi. Tôi nói vậy quý vị có hiểu không? Chỉ cái biết thấy, cái thấy đó, cái biết đó, cái tấm biết đó, cái đó mới là ông. Thật ra là Phật chỉ ha. Rồi bây giờ Phật mới đem ra thí dụ. Thí dụ Phật nói nè, nếu mà ông cho cái thấy này là vật á, cái thấy này là vật á, thì vật cũng có thể thấy lại ông. Phải không? Giờ nói nếu là vật bên ngoài nè, thí dụ nói là cái đồng hồ này á, là cái tánh thấy, tôi thấy cái đồng hồ này thì cái đồng hồ này cũng thấy lại tôi, phải không? Là vật bên ngoài, đúng không? Bây giờ nếu mà ông cho cái này là vật á, thấy cái đồng hồ, tôi thấy cái đồng hồ cũng thấy lại tôi. Vậy thì sao? Giờ tôi với ông, Phật nói với ngài A Nan, tôi với ông đồng thấy cái đồng hồ thấy lại tôi, cái đồng hồ thấy lại ông, phải không? Rồi bây giờ á, tôi cũng thể thấy ông, tại vì tôi cũng là vật bên ngoài ông, tôi cũng có thể thấy ông. Vậy giờ tôi không thấy, ông thấy được cái không thấy của tôi không? Giờ tôi không thèm thấy nữa. Giờ ông thấy được cái không thấy của tôi không nè? Giờ nói tới cái chỗ không thấy này nè, chúng ta mới thấy rõ ràng đó, là trong cuộc sống hàng ngày đó. Giả sử như mình có những cái mình vô tình mình không có thấy thật. Cũng giống như một lần đó tôi đi họp thì đông lắm, quý thầy quý cô đồ đông lắm. Thì đa phần á là quý thầy quý cô biết tôi, mà tôi là không biết ai. Tại vì sao? Tại vì tôi không có chú ý. Đi họp thì họp vậy thôi. Có nhiều người lại nói cô nhớ tôi không? Bữa họp kỳ trước đó
tôi thấy cô mà cô có nhớ tôi không? Nói dạ không, con cũng không biết thầy, không biết cô là ai, xin lỗi. Thấy thì thấy, biết là biết, nhưng mà trong lúc đó không có cái tâm mà để ý coi người đó là ai, người đó tên gì, người đó ở đâu. Thấy vẫn thấy, biết vẫn biết, mà không để ý, qua rồi cái biểu hỏi nhớ không, sao nhớ. Quý vị có cái tâm trạng này không? Cũng khó chứ phải không? Nếu mà mình để ý tới thì mình biết cái người đó để kia nọ. Còn nếu mà mình không để ý tới thì mình đâu phải là mình không thấy, mình cũng thấy, mình cũng biết, nhưng mà mình không có để ý tới, mình qua rồi đó là thôi luôn, không nhớ. Mà tôi đa phần là như vậy đó. Nhiều người tôi nói thật là không nhớ ai hết á. Chừng nào thấy, chừng nào cái người nào gần gũi với mình lắm này kia nọ, qua lại thường xuyên thì nhớ. Còn những người mà xa làm sao nhớ. Nhưng mà đâu phải là không thấy không biết, rõ ràng không? Cho nên ở đây á, Phật mới nhấn mạnh cái thấy cái biết này nè. Cái này là mới thật cái ta, chứ không phải là cái phân biệt, nó không phải là cái ta đâu, mà cái tánh thấy này, cái tánh biết này, cái này mới là cái ta đó ha. Thì Ngài nói đó, thí dụ mà nó là vật, thì cái vật này thấy được ông, cũng thấy được tôi. Thì á, tôi cũng là vật ở bên ngoài ông, thì tôi cũng thấy ông cũng thấy tôi. Vậy bây giờ tôi không thấy gì nữa hết á. Ông thấy cái không thấy của tôi không? Thì Ngài đang nói Ngài không thấy, sao con thấy được? Ngài không thấy gì hết, sao con thấy được cái tính không thấy của Ngài? Không thấy thì thôi, chứ thấy thì sao thấy được, phải không? Thì Phật nói nếu mà ông không thấy được cái không thấy của ta đó, thì sao? Thì quyết định cái thấy này không phải là vật ở bên ngoài. Quý vị có đồng ý không? Nếu ở bên ngoài á, thì khi ông thấy ta thấy ông. Rồi bây giờ ta không nghĩ nữa, ta không thấy nữa, thì ông đâu có thấy được cái không thấy của ta. Cho nên như vậy thì quyết định cái này không phải là vật ở bên ngoài. Tới đây quý vị hiểu chưa? Có nghĩa là sao? Có nghĩa là nó ở trong. Kinh Lăng Nghiêm hơi khó ha, tức quý vị chịu khó theo. Tại vì cái bộ kinh này rất là quan trọng, chỉ cho chúng ta thấy được cái chân tâm của mình, thấy không? Thành ra Ngài đưa rất là nhiều ví dụ này, ví dụ kia, ví dụ nọ để cho chúng ta hiểu. Thì ở đây Ngài A Nan, Ngài cố tình Ngài hỏi tới, Ngài hỏi lui, Ngài đại diện cho chúng ta, Ngài hỏi để cho Phật giải đáp cho chúng ta hiểu. Thì Phật nói khẳng định lại, nếu mà ông không thấy được cái không thấy của ta đó, thì cái tánh thấy này không phải là vật ở bên ngoài, mà chính đó là cái tâm của ông đó. A Nan, lại nữa, nếu ông cho cái thấy này là vật ở bên ngoài đi, thì khi ông thấy vật cũng thấy lại ông, phải không? Phật nói thêm ha, nếu bây giờ ông cứ cố cho cái tánh thấy này là vật bên ngoài, thì khi mà ông thấy cái này thấy lại ông nữa, phải không? Vậy thì trong thế gian này sẽ không phân biệt được cái nào là vật, cái nào là ông, cái nào là hữu tình, cái nào là vô tình, phải không? Tại vì nó trộn lẫn với nhau, nó hòa lẫn với nhau, thì cái nào là vật, cái nào là ông, nếu mà ông cho nó cái thấy này là ở bên ngoài. Rồi Phật nói tiếp, A Nan, khi mà ông thấy cảnh vật, cái thấy đó khắp giáp tất cả. Khi mình thấy, Ngài chỉ cho Ngài A Nan, kéo Ngài A Nan trở về cái tánh thấy nè. Nếu mà khi ông thấy thì ông thấy tất cả hết, khắp giáp hết, thì cái thấy đó quyết định là cái thấy của ông. Rõ ràng như vậy, sao ông còn nghi đó không phải là chân tâm của ông? Nghĩa là Phật chỉ cho A Nan thấy, khi mà ông thấy đó thì cái tánh thấy đó thấy cùng khắp hết trơn, thì cái tánh thấy đó là chân tâm của ông, tại sao ông vẫn còn nghi? Đó, cái này là cái đoạn này á, thì lúc đó Ngài A Nan Ngài mới bạch Phật. Ngài nói bạch Thế Tôn, nếu mà cái thấy này quyết định là tâm của con, cứ Ngài nói là cái thấy này là quyết định là tâm của con, thì khi mà con xem vũ trụ bao la này nè, con thấy mặt trời, con thấy mặt trăng, thì lúc đó thì con thấy cái thấy con nó rộng lớn cùng khắp hết. Nhưng mà khi mà con vô trong nhà, con đóng cửa lại thì con chỉ thấy vòng trong nhà không, mà con không thấy tới bên ngoài, phải không? Vậy thì cái thấy của con này ở ngoài thì nó lớn, ở trong thì nó nhỏ. Vô trong nhà thì nó co rút lại, nó thành nhỏ, phải không? Hay là con bị những cái tường vách này nè, nó làm cho cái thấy con nó đứt đoạn đi. Quý vị thấy Ngài A Nan Ngài thắc mắc vậy có đúng không?
đúng không? Nói là ở ngoài á, thì Ngài thấy núi sông, Ngài thấy mặt trời, mặt trăng, Ngài thấy khắp giáp hết tất cả, thì cái thấy của Ngài rộng lớn. Mà khi Ngài vô nhà đó, đóng cửa lại hết, thì Ngài thấy nội trong nhà không à, Ngài không thấy tới bên ngoài. Mà Phật á, thì Phật cố ý Phật nói là cái tánh thấy này á, nó trùm khắp hết, thấy khắp giáp hết. Chư Phật thấy tất cả cõi, tất cả cảnh, tất cả cõi, còn qua lại trên tất cả cảnh, tất cả cõi. Còn sao mà Phật nói cái tánh thấy con cũng đồng với tánh thấy chư Phật. Mà con ở ngoài thì con thấy rộng lớn, mà con vô trong nhà thì con thấy bịt hết, con chỉ thấy một chút xíu trong nhà vậy thôi. Vậy thì sao? Cái tánh thấy này á, là nó có co giãn hay là nó bị tường vách làm cho đứt đoạn? Theo cô trưởng đạo tràng thì A Nan hỏi như vậy là nghĩa là sao? Tại vì cái tánh thấy mà nó không phải là một giới hạn của giác, nhưng mà vì cái thấy của mình là bằng mặt hình đó, thì nó phải có cái giới hạn. Giới hạn trong Phật đó, trong Kinh Kim Cang nó nói là có 5 mắt, là dục nhãn, thiên nhãn, tuệ nhãn, pháp nhãn và Phật nhãn. Thì nếu nói là Phật á, thì đương nhiên là Phật có đủ 5 mắt, mình cũng có thể đủ 5 mắt, nhưng mà vì là Phật tu mình chắc vô một cái gì đó thì mình cứ nhắc trong đó thôi. Còn Phật ở đây ý muốn chỉ là ông bỏ qua cái gì nhãn của ông đi, thì ông được thấy một cái trên cái tánh này của ông, thì tất cả thì là thấy sớm, chứ không phải là ông thấy trong cái giới hạn cái phòng hay là cái gì không. Như vậy đó là tôi thấy trong cái hạn khác, tánh thấy cũng là bao rộng hết. Thì Phật vẫn cho thấy rằng mình không thể bỏ cái phạm tu này, mình tại vì mình sống của phạm tu, mình vẫn sống của phạm tu, mình vẫn sống của phạm tu. Nhưng ở đây Phật có thể thành ra Phật đã thành Phật, Phật rằng chúng sanh cũng sẽ là thành Phật. Cho nên Phật rất là từ bi, từ là dẫn cho chúng sanh đến để thấy đó là sắp ba mình nói là kiến của Phật, nghĩa là cái tánh thấy là nghe biết thì là mình có. Thì đúng rồi, là cái tánh thấy nó không có bị giới hạn đâu. Tại vì Ngài A Nan Ngài vẫn còn chấp, cho nên Ngài mới thấy là cái tánh thấy này nó có rộng, có lớn, có co, có giãn. Chứ thật ra cái tánh thấy nó đâu có bị giới hạn gì đâu, mà nói là có rộng, có lớn, có nhỏ, có co, có giãn. Quý vị đồng ý không? Giống như cô Ngà vừa mới nói, nó trùm khắp hết, nó thấy là nó thấy trùm khắp hết. Mà tại vì á, với đôi mắt nhục nhãn của chúng ta thì quý vị thấy, thì mình đương nhiên là cửa đóng lại hết, tường vách thì mình bị ngăn che, mình sao thấy ngoài được. Cái thấy của mình nó bị giới hạn, nhưng mà cái tánh thấy của mình nó không bị giới hạn. Khi mở ra là mình vẫn thấy bên ngoài rõ ràng, chứ đâu phải nếu mà nó bị giới hạn thì ở ngoài mình nó cũng bị giới hạn. Còn cái này không có, đóng cửa lại thì mình thấy là ở trong nhà, không mở cửa ra mình thấy thông suốt bên ngoài liền. Thì cái tánh thấy này nó đâu bị giới hạn đâu, phải không? Quý vị có hiểu không? Đó, cho nên Phật dạy tiếp, Phật nói á, trong thế gian này á, tất cả các cảnh vật lớn nhỏ, trong ngoài, tốt xấu đều thuộc về trần cảnh hiện tiền. Tức là tiền trần á, tiền trần gọi là trần cảnh hiện tiền, có nghĩa là những cái vật đó là nó vật ở trước mắt mình thấy nó ở trước mắt mình, chứ cái thấy của ông không có lớn nhỏ, không có co giãn, phải không? Thì ở đoạn này chúng ta thấy rõ ràng Ngài A Nan Ngài cứ chấp, Ngài nói cái tánh thấy Ngài trùm khắp đồng với chư Phật. Mà tại sao mà Phật nhìn thấy trùm khắp hết mà Ngài cứ thấy bị giới hạn? Thì đó là nãy giờ tôi phân tích rồi đó, tôi nói là cái tánh thấy nó trùm khắp, nó không có bị giới hạn. Mà tại vì Ngài A Nan Ngài cứ chấp, Ngài cứ chấp cái tánh thấy và cái thấy của Ngài cứ không có phân biệt ra được, cho nên Ngài cứ thấy là bị giới hạn như vậy đó. Phật nói tiếp nè, cũng như hư không, cũng như trong hư không quý vị thấy ha, Ngài Tiếp Phật ví dụ rất là hay. Cái tánh thấy mình nó trùm khắp, cái hư không nó cũng trùm khắp, phải không? Hư không thì trùm khắp, nhưng mà khi mà hư không á, để trong cái hộp vuông á, thì hư không thì sao? Vuông. Mà khi hư không để vô hộp tròn thì hư không thì sao? Tròn.
thực ra đó hư không có vuông có tròn hơn, phải không? Nếu mà dẹp bỏ cái đồ vật vuông tròn thì hư không sao? Sao? Trùng khắp. Thì cái thánh thấy mình cũng vậy, y vậy đó. Nếu mà mình dẹp bỏ hết những cái mà kiến chấp, tình chấp của mình ra thì sao? Rộng lớn mênh mông. Tại vì mình còn kẹt tình chấp, pháp chấp. Giống như kẹt trong cái đồ vuông, cái đồ tròn phải ở trong vuông á, đồ vuông thì vuông, khi mà ở trong đồ tròn thì nó tròn. Mà dẹp đi hết những cái đồ vuông tròn thì hư không trùm khắp. Mình cũng vậy, tại vì mình kẹt, phải không? Ở trong á thì mình kẹt cái gì, rồi ở ngoài mình kẹt cái gì, quý vị biết không? Ở trong kẹt cái gì? Cái ta, cái ngã, phải không? Rồi ở ngoài kẹt cái gì? Tất cả các cảnh vật, cái chất. Tai thì nghe tiếng, mũi thì ngửi mùi, lưỡi thì nếm vị, rồi theo đó mà phân biệt rồi chấp cái này đúng, cái này sai, cái này phải, cái này quấy. Thì cho nên chúng ta làm sao? Cứ lang thang luân hồi sanh tử hoài, sanh tử mãi. Mà bây giờ dừng lại đi, đừng dừng lại hết đi, đừng có chấp, buông hết đi. Mà chúng ta có buông được không? Buông được không? Đâu có buông được đâu, phải không? Thì chúng ta thấy ha, Phật dạy Ngài A Nan, Ngài nói á, cũng như hư không á, để trong hộp vuông thì ta thấy hư không vuông, để trong hộp tròn thì ta thấy hư không tròn. Vì đồ vật có vuông có tròn nên thấy hư không có vuông có tròn, chứ không phải hư không thật có tướng vuông tròn. Ở đây ta thấy ha, tại vì mình duyên theo trần cảnh bên ngoài cho nên thấy có lớn, có nhỏ, có co, có duỗi, có vuông, có tròn ha. Nếu mà chúng ta không duyên theo trần cảnh bên ngoài, không phân biệt nữa, trở về với cái nhìn thanh tịnh thì cái tánh thấy của ta nó trùm khắp, rộng lớn như hư không, phải không? Rồi Phật dạy tiếp, Phật nói nếu mà ông nói khi ông vào trong nhà đó, cái thấy co rút lại thành nhỏ, phải không? Vậy thì khi ông ra ngoài sân á, ông nhìn mặt trời, ông nhìn lên tuốt ở trên mặt trời vậy, không lẽ ông kéo cái thấy ông dài lên tới mặt trời sao? Ông vô nhà thì cái thấy ông nó co lại nhỏ. Thì ông ra ngoài ông nhìn mặt trời mặt trăng, không lẽ ông kéo cái tánh thấy ông dài ra tới mặt trời mặt trăng sao? Phải không? Có kéo không? Quý vị thấy có kéo không? Không có kéo gì hết. Nó sẵn như vậy, nó trùm khắp vậy. Hay vô trong nhà thì thấy nó vậy, nhưng mà ra thì nó thấy cũng thấy trùm khắp hết, chứ là mình sao mình đâu có kéo, đâu có mình kéo nó co lại hay là mình kéo nó giãn ra gì đâu, đúng không? Lại nữa, khi vào nhà, nếu ông cho cái thấy của ông bị tường nhà ngăn che khiến cho đứt đoạn đó, thì khi mà ông soi vách đó, có một cái lỗ hổng ngang cái tường vậy đó, mình soi có một lỗ hổng thì mình thấy cái tường vách nó có cái lỗ hổng, nhưng mà cái thấy này nó có bị đứt đoạn gì, có bị dấu nối gì không? Cái thấy này nó xuyên suốt luôn, nó không có dấu nối gì hết, phải không? Nó xuyên suốt, nó không có dấu nối. Như cái tường á, lỗ hổng đó thì mình thấy có lỗ hổng, nhưng cái thấy này nó, nếu mà thấy lỗ hổng thì mình thấy xuyên qua cái lỗ hổng chút, chứ nó đâu có dấu nối. Cho nên Phật nói không phải, cái nghĩa đó nó rõ ràng như vậy đó, sao ông còn nói rằng không có biết? A Nan, tất cả chúng sanh từ vô thủy đến nay mê mình làm vật, bỏ mất bản tâm, bị vật xoay chuyển, cho nên ở trong đó mà có thấy lớn, nhỏ, co, duỗi. Nếu mà có thể chuyển được vật thì đồng với Như Lai, thân tâm tròn sáng. Đó là đạo tràng bất động, trên đầu một mảy lông, trùm chứa 10 phương cõi nước. Thì quý vị thấy Đức Phật dạy Ngài A Nan như vậy, mình nghe như vậy mình có thấm thía được gì không? Hiểu gì hãy thuần, hôm qua giờ mới học xong. Sao mà trên đầu một mảy lông trùm chứa 10 phương cõi nước. Nếu mà mình chuyển được vật thì cái thấy này đồng với Như Lai, trên đầu một mảy lông trùm chứa 10 phương cõi nước. Quý vị nghe nha,
Mình không hiểu gì mình cũng lắng nghe đi, mình nghe riết mình hiểu à. Mình làm chủ được mình thì không có bị vận chuyển, mà mình có thể chuyển được cảnh chứ không thể đặt chuyển mình. Thì trên đầu một mẻ nông từ dưới 10 phương cả nước, thì con nghĩ cái ý này thì giống như cái ý là một hạt cải mà chứa đúng tư duy như thế này. Giống như khi mình sống được trong đó thì nó không kẹt tứ nữa. Trong đó tuy là mình thấy nó cái chân tâm nó không có hình tướng, cho nên là nó lên hang rộng lớn thì nó có thể chứa tất cả chứ nó không có kẹt là chứa không hết. Bây giờ mời cô Diệu Phước nè ha. Một hạt cải chứa núi tu di là sao? Này dễ mà, phải không? Chỉ ôn lại thôi. Một hạt cải chứa núi tu di. Quý vị thấy một hạt cải nó nhỏ không? Để xíu à, mà cái núi Vũng Tàu nó lớn không? Là sao mà một hạt cải mà nó chứa được hết cả núi Vũng Tàu? Trên tâm mình sao? Giờ thí dụ để ý mấy người mới, mấy người cũ không, mấy người cũ là quá biết rồi. Đúng. Đúng rồi. Rồi cô nói thì đúng rồi, nhưng mà cô chưa đưa thí dụ. Giờ cô Ngọc đưa thí dụ nè. cô Diệu Phước nói rất là đúng, nhưng mà chưa có đưa thí dụ được. Sao thí dụ sao mà hạt cải mà chứa được cả núi tu di? Sao? Nếu mà khi mà tôi nói á, một hạt cải chứa cả núi tu di thì quý vị cứ tưởng tượng ra là một hạt cải, thấy không? Có một hạt cải nhỏ xíu. Rồi quý vị tưởng tượng sao cái núi bự vậy mình chứa vô, thì cái đó là cái tướng. Quý vị chạy theo tướng rồi. Thật sự nếu mà về mặt hình tướng mà nói đó, thì một hạt cải chút xíu thì sao nó chứa đựng nổi cái núi? Phải không? Không thể nào chứa đựng. Nhưng mà người ta vẫn nói một hạt cải chứa đựng núi tu di. Thì cái hạt cải ở đây quý vị phải nghĩ rằng cái tâm của mình, giống như là ông Lý Bộ cũng nói đó, cái đầu của mình nó có chút xíu à, nó có nhiêu đây à, mà nó chứa muôn thiên kinh vạn quyển ở trong này. Đọc cái quyển sách nào cũng nhớ hết, bộ phim nào coi xem qua cũng nhớ hết, kể lại bên vách hết. Thì cái này ví dụ như hạt cải, mà những cái mình đọc mình xem qua đó nhiều, thật là nhiều đó. Nó giống như cái núi tu di vậy đó. Và mình phải hiểu như vậy thì mình mới hiểu tại sao hạt cải chứa núi tu di, phải không? Đừng cái kẹt tướng. Khi mà tôi nói hạt cải, quý vị cứ tưởng tượng ra hạt cải thì làm sao hạt cải nó chứa nổi được cái núi? Quý vị hiểu không? Mà cái tâm quý vị đó, bây giờ á, quý vị đang ngồi đây nè, quý vị đem nguyên cái cảnh ở ngoài quê quý vị vô. Ví dụ như cô Ngọc giờ cô đem cả miền Trung cô vô đây được không? Vô được không? Thì cái hạt cải đang chứa núi tu di đó. Tưởng tượng ra cô nhìn ra cái cảnh nào, cái làng nào, cái xóm nào, cái xã nào, cái đường nào, nó rõ ràng như ban ngày. Cô đang ngồi đây nhưng mà cảnh nó đang ở trong này nè. Đó là hạt cải chứa núi tu di đó. Quý vị hiểu không? Nói cho rõ ràng như vậy ha. Thì ở đây này chúng ta thấy tôi đọc cái bài thơ của thầy Thông Phương. Thầy Thông Phương á, thầy làm một bài thơ tôi thích lắm. Tôi đọc đây cho quý vị nghe luôn ha. Sở dĩ mà chúng ta cứ lang thang trong 6 nẻo luân hồi hoài đó là tại vì ở bên trong chúng ta chấp ngã, bên ngoài thì chúng ta bị cảnh vận chuyển. Cho nên thầy Thông Phương á, thầy làm một cái bài thơ về ta ha. Mở mắt sinh ra liền khóc oa oa, phải không? Báo cho người biết là có mặt ta. Quý vị thấy đúng không? Mở mắt sinh ra là vô mấy loạt làm mẹ thì sao? Liền khóc oa oa. Khóc oa oa lên là báo cho người biết á.
là sao? Là có mặt ta rồi đó, ta đang hiện diện trên cõi đời này rồi đó. Rồi trong suốt cuộc đời bắt đầu lớn lên ha, theo suốt bên người cái ta này nè, nó theo suốt bên mình. Trong suốt cuộc đời theo suốt bên người, tạo thành cuộc sống giận, ghét, buồn, vui. Có không? Nó theo mình cái ta này, theo suốt bên mình, phải đụng tới cái ta, khen cái ta thì ta vui, mà mắng nhiếc hủy nhục cái ta thì ta buồn, phải không? Tạo thành cuộc sống giận, ghét, buồn, vui. Đó là cái câu thứ hai. Rồi cái ta này nè, nó đi khắp thế gian, tột cõi 3.000, nghĩa là đi theo ta khắp, lang thang luân hồi đó ha, không đâu chẳng thấy bóng ta lang thang. Luân hồi sáu nẻo chỗ nào cũng có ta hết. Đi khắp thế gian, tột cõi 3.000, không đâu chẳng thấy bóng ta lang thang. Không? Rồi tức mình quá, Ngài mới nói sao? Ta ơi là ta, mi ở đâu ra mà làm điên đảo khắp chốn hạ xa. Ta ơi là ta, mi ở đâu ra? Ở đâu ra mà làm điên đảo khắp chốn hạ xa, phải không? Quý vị biết ở đâu ra không? Rồi sanh tử không dừng, ba cõi sáu đường lên xuống đó ha, ba cõi sáu đường xoay quanh lẫn quẩn, mi vẫn đi theo. Cái ta này nó theo hoài, nó lên nó xuống, nên đi theo sanh tử, con đường sanh tử đi hoài, đi theo. Tức mình quá, Ngài ra lần nữa: ta ơi là ta, bao giờ mới tha cho người tự tại sống mở lối ra. Bây giờ chúng ta phải tu với cái ta này nè. Ta ơi là ta, bao giờ mới tha cho người tự tại sống mở lối ra. Rồi tu thì sao? Nhận ra được. Giống như qua Kinh Lăng Nghiêm chúng ta biết được chân tâm rồi đó ha, nhận được cái ta thật rồi đó ha. Đây rồi là ta, muôn kiếp lầm qua, chỉ do ngủ mớ la hoảng ta. Cái đoạn này quý vị hiểu là ý thầy muốn nói là sao? 4 câu thôi. Đây rồi là ta, muôn kiếp lầm qua, chỉ do ngủ mớ la hoảng ta. Có nghĩa là thầy muốn nói gì? Mời. Con vật cái này em không hiểu 4 câu này là giống như khi mà nhận được cái tâm của mình rồi thì thấy được là trước tới giờ mình chạy theo, giống như này nói là như của mớ, là mình sống trong cảnh này, là cũng như ông nói là mình sống trong cảnh mộng đó này. Đúng rồi. Chấp cho là thật thì Ngài nói là ta ngủ mớ rồi chấp cái ta của mình ở trong cái cảnh mộng này, mà thật ra mình cũng không thật. Đúng rồi. Chúng ta thấy cái cảnh mà chúng ta đang sống đây nè, chúng ta chấp thật là ta đây nè, chúng ta thấy nó thật nè. Thực ra nó chỉ là một cái gì? Một cái quán trọ, một cái giấc mộng, hoặc là một cái giấc mộng dài, hoặc là một giấc mộng ngắn. Thế nào là giấc mộng ngắn? Thế nào là giấc mộng dài? Hãy thảo. Câu của thầy theo con giấc mộng ngắn là trong cái cuộc sống hiện tại mỗi ngày sống là từ ngày ra đó là giấc mộng ngắn. Còn nói đến cái giấc mộng dài hơn đó là cái cuộc đời của mình, và những cái dài hơn nữa đó là chúng ta rơi trong ba cõi sáu đường, chạy theo cảnh vật nên là bị vật xe chuyển, nên là đó là giấc mộng dài, không có thoát khỏi rồi ai có ý kiến gì nữa không? Mời. Còn cái này theo con hiểu ý này nói giấc mộng ngắn là giống như cuộc đời con người sống thì trung bình cho khoảng là 60 năm là một giấc mộng
10 rưỡi có câu nói gì đó là cái giọng ngắn không? Rồi cô trưởng đạo tràng. sư cô đó cũng là cái giấc mộng ngắn hay là mộng dài, đó là nó cái tỉnh. Nếu chúng ta mà tỉnh sớm thì đó là cái mộng ngắn, còn chúng ta không tỉnh nữa là cái dài dài. Đúng rồi. Hải Thảo với Hải Thuần nói về tướng, còn cô Nhà nói về tâm, phải không? Thực ra nếu mà nói về tướng thì quý vị nói rất là đúng, phải không? Tôi thường hay nói là hình như là cái hạn sử dụng của chúng ta đó là 60 năm, từ khi mở mắt chào đời cho tới năm 60 tuổi thôi. Thì trong khoảng thời gian đó cái hạn sử dụng mình còn, có nghĩa là mình sẽ làm được nhiều việc, tâm trí mình còn sáng suốt, minh mẫn. Từ 60 tuổi trở lên là hết hạn sử dụng rồi. Phải không? Giờ ai có trên 60 tuổi chưa? Đó là hết hạn sử dụng rồi. Thì còn lại, nếu mà chúng ta còn minh mẫn, còn sáng suốt, còn làm được nhiều việc, chúng ta cứ làm đi. Đừng e dè, đừng có để cho nó qua nữa. Tại vì chúng ta đã hết hạn sử dụng rồi. Đúng không? Còn làm được cái gì cứ làm hết, làm. Để chúng ta chuyển thân đời sau nếu còn sanh tử luân hồi. Phải không? Đó là cái tướng, về cái tướng. Còn cái tâm á, nếu mà chúng ta tỉnh sớm thì giấc mộng ngắn, mà chúng ta cứ mê dài dài thì nó là giấc mộng dài, lang thang mãi trong cảnh sanh tử luân hồi, 6 đường 3 cõi, lên xuống không mệt mỏi. Phải không? Thì nó là một giấc mộng rất là dài. Bây giờ chúng ta muốn chọn cái nào nè, ngắn hay dài? Quyết định là do ai? Do ta thôi. Cái ta nè, bây giờ á, Ngài nói đó là tại vì mình nó ngủ mớ thôi, nó là một giấc mộng, mình đang ngủ, mình la quảng ta thôi. Rồi Ngài mới nói tiếp nè ha, Ngài nói là nay tỉnh ra rồi. Nay tỉnh ra rồi, hết chạy xa xôi, đảo điên lên xuống theo bóng trời người tỉnh ra rồi. Giờ dừng lại rồi đó. Thấy không? Không có chạy nữa, không có đảo điên lên xuống nữa, không theo bóng trời người nữa. Giống như ông Trịnh Công Sơn, ông nói sao? Đi đâu lanh quanh cho đời mỏi mệt. Đi đâu? Ở đây thì hiện tại bây giờ, đi đâu lanh quanh cho đời mỏi mệt. Phải không? Một cõi đi về đó ha. Rồi thầy mới nói tiếp, thánh phàm ngay đây, ở đây thôi. Hoặc là thánh cũng đây, phàm cũng ở đây, tổ Phật cũng ở chỗ này thôi. Một buông tột, không còn chỗ nghi. Buông hết, dám buông không? Buông đi, buông hết đi, buông sạch sẽ đi, thì tự nhiên là thấy pháp thân rồi. Mà mình đâu có dám buông đâu, đúng không? Tôi nhớ câu chuyện cái này là tôi cũng nhớ câu chuyện trong sách thầy kể, thì tôi nhớ không đầu không đuôi, nhưng mà tôi cũng kể quý vị nghe ha. Có một cái ông đệ tử, ông học pháp với thầy, ông thầy ông thông suốt kinh lực luận, thông suốt lắm, ông giảng như mây như mưa. Ông đệ tử ông nghe xong á là ông phản quan tự kỷ, có nghĩa là ông quay ngược trở về, ông lo ông tu thời gian ông chứng A La Hán, trong khi thầy chưa chứng A La Hán. Thầy nói chuyện, thầy dạy đệ tử rất là giỏi, rất là hay, mà ông đệ tử thì chứng A La Hán rồi mà ông thầy chưa chứng. Được hôm đó đó, ông đệ tử tại vì ông chứng A La Hán rồi cho nên ông mới quan sát lại, ông thấy thầy mình còn một chút xíu nữa thì chứng A La Hán, mà ông còn kẹt cái ta một chút xíu thôi, ông chưa chứng được. Bổn phận của mình giờ mình nhờ ơn thầy thì mình đã chứng A La Hán rồi, bây giờ mình phải trả ơn thầy chứ, mình phải giúp thầy mình chứng A La Hán như mình. Bây giờ thấy đệ tử dễ thương vậy ha. Thì ông mới đến, ông thưa thầy, ông nói bây giờ thưa bạch thầy, con còn nhiều cái vấn đề để con nghi lắm, con muốn hỏi thầy, nhờ thầy chỉ cho con. Thì ông thầy ông sẵn sàng thôi, ổng là thông kinh lực lượng là ổng không hết, hỏi bao nhiêu câu là trả lời bao nhiêu câu. Thì ông đệ tử nói con vậy là con biết rồi, thầy là thông hết à, nhưng mà thầy có thần thông, thầy có cái lực, cái thần thông diệu dụng không? Ông nói được, ta cũng có thể làm được. Ông đệ tử nói bây giờ thầy hiện ra cho con thấy một con voi thật lớn trước mắt con đi. Thì ông
thầy ổng dùng cái sức thần thông của ổng hiện ra, có nghĩa là ổng đắc ngũ không rồi mà ổng chưa chứng A-la-hán nha, ổng còn một chút xíu nữa thôi mà ổng chưa chứng được, ổng còn kẹt cái ta chút xíu. Thì ông thầy ổng hiện ra một con voi thật lớn trước mặt. Thì ông đệ tử nói rồi, con thấy con voi lớn quá nhưng mà nó hiền quá, nó không hung dữ chút nào hết, thầy làm cho nó hung dữ chút đi. Thì ông thầy ông dùng sức thần thông, ông làm con voi nó hung dữ lên. Con voi mà nó lớn mà nó hung dữ là quý vị biết rồi, nó đi từ ở trên đó mà nó đi thẳng về, tại vì đó là thần lực thôi, của thần lực của ông đệ tử này nè, nó đi thẳng nó xăm tới hai thầy trò. Thì lúc đó nó đi thẳng tới đó thì sao ông thầy ông né qua bên vậy nè, tại vì nó hung dữ quá mà nó đang đi tới, nó xăm tới. Thì ông thầy ông sợ quá, ông né qua bên. Ông đệ tử nói thầy ơi, thầy còn cái đó nữa sao? Nói một câu đó là ông chứng A-la-hán liền. Thì quý vị hiểu chứng là chứng làm sao? Chỉ cần ông nói thầy ơi, thầy còn cái đó nữa sao, là ông tỉnh ra làm chứng A-la-hán liền. Sao chứng sao mà dễ dàng vậy? Mời cô. Cái ta đó, ông sực ra mình còn kẹt một chút xíu vào cái ta này, bỏ buông luôn cái ta này chứ là không được, phải không? Nói thật ra nói thì dễ nhưng mà làm nó khó lắm rồi nha. Tôi nói một hôm đó tôi hay kể, tôi nói tôi có dịp được Phật tử dẫn đi coi phim 3D ở Mỹ. Nó nói thầy không biết gì về phim 3D hết, bữa nay tụi con chở thầy đi con lần cho biết. Nó chở tôi đi coi phim 3D thì tôi đâu biết 3D là 4D là cái gì đâu. Bây giờ nó cho tôi đeo cặp mắt kiến đen vô, rồi cái bắt đầu cái màn ảnh nó thật là rộng lớn đó. Nó chiếu cái cảnh biển, rồi nó chiếu cái cảnh con cọp, rồi nó chiếu cái cảnh cái thằng bé bị con cọp á, nó lấy cái tay á, nó vỗ vô mặt thằng bé. Mà tôi tưởng tượng nó con cọp nó lấy tay nó vỗ vô mặt tôi cũng né. Mấy đứa nó ngồi kế bên nó không sao thầy ơi, không phải cọp giả bên kia. Quý vị thấy không, cái ta này nè, cái ta này nó hiện khắp hết, làm sao buông được nó đây? Nó là từ luân mà là vô thủy kiếp tới giờ, nó là không có, nó ăn sâu vào trong xương thịt máu tủy mình rồi. Bây giờ sao mình bỏ nó đây? Quý vị có cách nào bỏ không? Chứ tôi thấy rõ ràng đó, tôi thấy con cọp nó vừa mới đưa tay nó giả mặt cái thằng kia, là tôi tưởng tượng 3D đó quý vị biết, nó giống như nó gần trước mặt mình vậy đó, giống như nó đang giả vô mặt mình vậy. Rồi tự nhiên nó sợ quá né qua bên này. Thì rõ ràng cái ta nó hiện diện giống như cái ông thầy này nè, thấy không? Cái ta này nè, mà Phật nói là buông luôn cái ta này thì mới thật là ta. Thấy không? Nó đâu có buông được. Cái đó là mình nói một cái bên ngoài thôi, chứ còn đối với Phật tử thì mình phải tập và phải buông từ từ. Trước tiên là mình phải biết cái cảnh này là cảnh mộng, cảnh này là cái quán trọ, cảnh này là một cõi đi về, nó không có thật. Cho nên trong tầm tay của chúng ta, những cái gì buông được chúng ta buông đi, nó không có thật đâu, không có thật. Mà buông mà quan trọng nhất là vẫn phải buông cái kiến chấp, cái cố chấp, cái chấp và cái này mới là khó buông lắm. Buông đi, đừng có thấy bên ngoài nữa, mà hãy xoay ngược, là hãy thấy chính mình. Giả sử như mình nói là cô đó cô tham lắm, thì mình cứ quay ngược trở về, mình coi coi mình còn tham hay không. Nếu mình còn tham thì mình khoan nói người ta tham, đúng không? Mình nói người ta được, nhưng mà mình có hay không cái đã. Thành ra ở trong nhà thiền gọi là phản quan tự kỷ, quay trở ngược về mình, không thấy bên ngoài.
Như vậy thì mình mới chấm dứt được cái con đường sanh tử luân hồi. Chứ mình cứ phóng ra bên ngoài hoài, vậy thì làm sao mình chấm dứt được sanh tử luân hồi đây? Cứ phóng ra ngoài hoài thì làm sao? Quay trở ngược lại đời mình. Thường ba cái tham, sân, si là ba cái anh này nè. Nếu mà chúng ta đoạn được là chúng ta thành Phật liền, chúng ta chứng A-la-hán liền, lập tức. Thành ra ở đây chúng ta ai cũng còn là phàm hết. Hoặc là người tham ít, hoặc là người tham nhiều, hoặc là tham thô, hoặc là tham tế, hoặc là sân thô, hoặc là sân tế. Chứ thật ra chưa ai hết. Nếu mà chúng ta hết là chúng ta chứng A-la-hán liền, tức khắc. Vậy đồng ý không? Cho nên sao? Quay trở ngược, trở lại. Và phải buông hết, buông xuống, mạnh dạn buông. Đó là buông ha. Rồi, còn một đoạn nữa thầy nói tiếp ha. Từ đây xin chào cái ta thở nào. Chào, hiểu ra được rồi ha. Từ đây xin chào cái ta thở nào. Một bước thẳng tiến, bật dấu đằng sau. Bước tới là chặt dấu đằng sau liền, không cho đi theo. Thẳng tới đâu. Quý vị thấy hay không? Từ đây xin chào ha, cái ta thở nào. Một bước thẳng tiến, bật dấu đằng sau. Ta ơi là ta, ta là thì chẳng là ta. Xin nhắc cho đời hãy mau thoát ra. Rồi, nếu mà sống được vậy thì sao? Thì sao? Ngang lưng đeo trống đối tri âm, duỗi thẳng hai tay đánh trống tâm. Đánh trống tâm là đánh sao? Ai biết được đánh trống tâm nè. Nếu mà được như vậy thì sao? Ngang lưng đeo trống đối tri âm, duỗi thẳng hai tay đánh trống tâm. Giờ chúng ta đánh trống tâm nè. Ai biết, ai đánh trống tâm được giơ tay lên nè. Sao trí pháp. Giờ không nói chuyện vòng vòng bên ngoài nữa, mình nói chuyện tâm mình thôi. Chân tâm. Cho con đánh trống tâm có nghĩa là khi mình nhận được cái tâm mình quay về sống với nó và luôn mình tỉnh giác trong mỗi niệm, không có để nó chạy theo cái vật bên ngoài, thường hay chuyển vật, và hằng luôn sống với những cái đó. Thì cái đó nó chính là cái tiếng thôi thúc trong lòng mình, nó được dụ cái tiếng trống, mà cái tiếng trống đó phải thật là mạnh mẽ, từ nơi tâm với đầy đủ cái nghị lực thì mới hiện được. Hôm qua tôi đi đưa đám ma bà cụ hội ở bên đây, thì tự nhiên giống như một vùng phim quay chậm, nó quay ngược trở về. Thì tôi nhớ ngày nào còn trẻ mình tới chùa, nhận một cái chùa rách nát, nói là cỏ thì nó mọc cao tới đầu, chùa thì nó dột trước dột sau, gạo cơm thì không có. Thì bà cụ là cái người lúc đó bà còn mạnh mẽ lắm. Bà hay ngày 14, ngày 15, ngày 30 ngày bà hay ra chùa lắm. Bà ra chùa thì bà thấy mấy cô làm việc cực lực, bà thương, bà cứ hay la, bà nói là quý cô về đây chùa sạch cỏ đỏ gương thế này mà còn làm khó làm dễ, tôi không hiểu là sao. bà hay nói như vậy thì thấy cũng bà già, bà cũng hộ đạo. Rồi thỉnh thoảng bà hay ra chùa, bà nói là cạo giùm tôi cái đầu đi, tại vì tôi để tóc á, tôi thấy tôi khó chịu lắm, bức rứt lắm, tôi muốn cho nó mát mẻ. Con cháu thì nó không cho cạo, bà có nói tao cạo xong tao quấn cái khăn lên, ai biết. Rồi ban ngày á, thì cởi cái khăn ra ngủ cho nó khỏe. Thì khi mà bà ra, bà kêu tôi cạo cái đầu cho bà đó, thì tôi thấy 80, lúc đó bà 81, 82 tuổi rồi đó. Bà chết, năm nay bà chết là bà 95 tuổi. Thì tôi nói, ủa sao bà già này bà hay quá ha, tới 80 mấy tuổi mà tóc không có một cọng bạc, 1-2 cọng bạc. Tôi nói rất là hay, thì giống như một cái cuộn phim quay chậm, nó quay trở về, thoát một chút thì bà nghe tin bà đi cũng được, thoát một chút thì nghe nói là bà bị ung thư.
rồi thoát một chút thì đi đám ma. Hôm qua là đi đưa đó, hôm qua đi thiêu đó, thì tôi thấy rõ ràng cái cuộc sống của mình đó, nó đúng là một cái quán trọ, nó đúng là một cái giấc mộng, nó không có gì thật, thoát chốc thôi. Thoát chốc quý vị cứ nghĩ lại đi, 5-10 năm nữa, thoát chốc nữa, những người còn ở đây còn được mấy người. 5-10 năm nữa thôi, phải không? Cũng còn được mấy người thôi, rồi cũng có người ra đi, thì nó đâu có gì đâu thật đâu. Mà Phật dạy mình, Phật chỉ cho mình, Phật nói cái chân tâm này nè, nó theo mình như bóng như hình vậy. Mình phải quay ngược trở về mình sống với chân tâm đi, thì cái này nó không mất bao giờ. Còn cái thân tứ đại này nó sẽ mất, chắc chắn không nghi. Có ai giữ được cái thân tứ đại này không? Có ai giữ được sự nghiệp hay không? Có ai giữ được tiền bạc? Có ai giữ được của báo gì không? Hay là mình ra đi hai bàn tay trắng nè. Và cái phước, cái tội đi theo. Thì tôi nói hạn sử dụng mình 60 năm ha. Quá 60 năm rồi, những gì trong tầm tay làm được cứ làm, không có một tâm niệm tính toán hơn thua. Thì như vậy đó thì khả dĩ khi mình ra đi mình được an lạc chút, mình có cái phước báo mình đem theo. Trước khi nghỉ tôi kể cho quý vị nghe câu chuyện nhà thiền. Có một vị thiền sư tên là Chân Quán. Ngài là người Nhật Bản. Ban đầu thì Ngài nghiên cứu giáo nghĩa của Tông Thiên Thai 6 năm. Đi vô học đạo là chuyên nghiên cứu về giáo nghĩa của Tông Thiên Thai, nghiên cứu 6 năm trời ròng rã vậy đó. Rồi sao không thấy được kết quả nhiều thì Ngài ông mới đổi qua tu bên thiền. Ông nghiên cứu thiền 7 năm nữa, nghiên cứu liên tục, nghĩa là sách vở thiền, kinh sách thiền, tu tập thiền. Ông nghiên cứu luôn một lèo 7 năm. Thì tức là hết nhiều năm rồi, 13 năm rồi, phải không? Nghiên cứu xong cũng giống như quý vị hiểu vậy đó. Quý vị hiểu là chân tâm là Phật tánh, hiểu hết nhưng mà sao? Chưa có sống được. Nhận ra là nhận ra nhưng mà chưa sống được. Cho nên Ngài mới quải cái túi Ngài đi. Tới cái chỗ nào mà nghe là các vị thiền sư nổi danh đó, Ngài tới Ngài tham học nữa. Tham học nữa trong vòng 12 năm nữa. Đi hết các tòng lâm tự viện, nơi nào có những vị tổ sư nào mà danh tiếng đến đó học hết 12 năm nữa. Tất cả là cái thời gian học đạo của Ngài là 25 năm. Thì lúc đó Ngài ngộ đạo rồi Ngài trở về nơi quê hương, là bắt đầu là để mà giáo hóa chúng sanh. Thì khi mà học giả bốn phương mà nghe tin Ngài trở về quê hương để giáo hóa chúng sanh đó, thì sao? Người ta đua nhau, người ta đến, người ta hỏi, hiểu mà, tìm hiểu mà. Hỏi là thứ nhất nè, hỏi là cái gì là bản lai diện mục của ông, của chúng ta chứ. Những cái câu hỏi mà các vị học giả Ngài đưa ra để hỏi thiền sư. Hỏi thứ nhất, câu hỏi thứ nhất, cái gì là bản lai diện mục của chúng ta? Câu hỏi thứ hai, thế nào là ý tổ sư từ Ấn Độ sang? Câu hỏi thứ ba là có người nói tổ Triệu Châu nói con chó có Phật tánh, rồi Ngài lại nói con chó không Phật tánh. Vậy thì sao? Khi nói có, khi nói không là ý thế nào? Thì quý vị thấy 3 câu hỏi mà các vị học giả đặt ra nè. Câu hỏi thứ nhất, nhắc lại nè, thế nào là bản lai diện mục của chúng ta? Câu hỏi thứ hai, thế nào là ý tổ sư từ Ấn Độ sang?